Cố theo đuổi những thứ không thuộc về mình có lẽ là sở thích của Trung Quốc. Khi mà yêu sách vô lý đòi tàu người ngoài phải khai báo khi vào Biển Đông chưa thôi gây tranh cãi, thì Trung Quốc lại tiếp tục khai thác và đánh bắt cá ở những vùng biển màu mỡ tài nguyên khác. Một trong số đó là biển của Đài Loan. Không chỉ dừng lại ở cảnh báo, Đài Loan cử luôn tàu khu trục nặng 35 tấn giám sát đội đánh bắt cá trái phép của Trung Quốc. Động thái chắc chắn sẽ gây ra nhiều sóng gió cho vùng biển này trong thời gian tới. Tiếp tục châm lửa cho quan hệ với Trung Quốc thêm bế tắc, Nhật Bản tuyên bố Đài Loan không phải là bạn mà chính là gia đình. Đài Loan dỡ bỏ đài tưởng niệm tượng giới thạch, chuyển đổi thành bảo tàng lịch sử. Tiếp tục giáng một đòn vào các lực lượng đòi dân chủ ở Hồng Kông. Cảnh sát đặc khu này mới đây cũng đã bắt giữ nhóm tổ chức lễ tưởng niệm Thiên An Môn hàng năm. Quay lại với Afghanistan, thủ lĩnh tối cao Taliban Haibatullah Akhundzada tuyên bố sẽ xây dựng và tái thiết nước này một cách tốt nhất. Rất nhanh sau đó, Trung Quốc tuyên bố sẽ duy trì liên lạc với chính phủ mới do Taliban thành lập. Các thông tin đáng chú ý khác, đặc phái viên Mỹ tới Nga, Pháp để thảo luận chương trình hạt nhân Iran. Trung Quốc phóng vệ tinh quan sát trái đất mới. Bắc Kinh phát hiện hơn 30 di tích văn hóa trong các ngôi mộ cổ. Bức thư năm 1929 của cựu Thủ tướng Anh Churchill được mang ra đấu giá. Tất cả sẽ có trong FBNC Thế giới hôm nay. Chào quý vị, tôi là Quang Huy và quý vị đang cùng theo dõi FBNC Thế giới hôm nay. Mở đầu với thông tin, theo báo cáo mới nhất của Cảnh sát biển Đài Loan CGA, cơ quan này mới đây đã đưa vào hoạt động một tàu khu trục mới để giám sát hoạt động của các tàu hải quân nước ngoài, các đội đánh cá trái phép của Trung Quốc và các tàu đang gặp nguy hiểm ngoài khơi huyện Đài Đông. Theo CNA, Đài Loan đã đưa tàu tuần tra PP 3595 nặng 35 tấn đến phía đông nam hòn đảo vào hôm thứ Ba 7 tháng 9 để tham gia một số nhiệm vụ trong khu vực. Nhiệm vụ đầu tiên là đưa bệnh nhân khỏi đảo Orchid và đảo Xanh đến các bệnh viện lớn của Đài Loan. Ngoài ra, tàu tuần tra này cũng sẽ thực hiện các nhiệm vụ khác là bảo vệ ngư trường của hòn đảo, chống lại các tàu đánh cá nước ngoài, thường là tàu Trung Quốc, đang hoạt động bất hợp pháp trong khu vực. Con tàu mới cũng sẽ giám sát hoạt động của các tàu hải quân nước ngoài. Vào ngày 4 tháng 9, một tàu hải quân Mỹ đã đi về phía nam cách đảo Orchid 83 km về phía đông nam. Ngày hôm sau, 3 tàu quân sự Trung Quốc đi về phía bắc ngoài khơi huyện Hoa Liên. Con tàu mới của Cảnh sát biển Đài Loan được trang bị vòi rồng, có thể bắn trúng mục tiêu cách xa 60 m, dùng để dập lửa hoặc xua đuổi những kẻ xâm nhập. Tàu tuần tra đạt tốc độ tối đa 83 km/h và có thể di chuyển tối đa hơn 1.100 km. Mới đây, trong một sự kiện do tổ chức NetGen Đài Loan, Hiệp hội Nghiên cứu Nhật Bản Đài Loan và Quỹ Dân chủ Đài Loan đồng tổ chức, trong đó thì chủ yếu thảo luận về các xu hướng trong quan hệ song phương trong bối cảnh cuộc gặp 2+2 giữa các nhà lãnh đạo từ Đảng Dân chủ Tiến bộ DPP của Đài Loan và Đảng Dân chủ Tự do LDP của Nhật Bản vừa mới diễn ra cách đây không lâu. Thứ trưởng Bộ Quốc phòng Nhật Bản ông Yasuhide Nakayama đã bất ngờ tham gia sự kiện này bằng một cuộc gọi video. Trong bài phát biểu ngắn ngủi, ông nhấn mạnh mối quan hệ và số phận của Đài Loan là giống nhau. Khoảng cách địa lý của hai bên giống như là mũi và môi trên gương mặt của con người, đó là luôn nằm gần nhau. Thêm vào đó, ông còn nhấn mạnh rằng trên chính trường thế giới, người ta hay nói Nhật Bản và Đài Loan là hai người bạn, nhưng với ông thì cả hai chính là một gia đình. Mới đây, Ủy ban Tư pháp chuyển tiếp của Đài Loan đã công bố kế hoạch chuyển đổi nhà tưởng niệm quốc gia tượng giới thạch, trong đó bao gồm việc dỡ bỏ và chuyển bức tượng này đi nơi khác. Theo vào đó, thì nhà tưởng niệm này sẽ được chuyển đổi chức năng trở thành nơi lưu giữ và phản ánh lịch sử của Đài Loan. Theo Ủy ban Tư pháp của Đài Loan, nhà tưởng niệm quốc gia Tưởng Giới Thạch đang được lên kế hoạch chuyển đổi mục đích sử dụng. Thay vì là nơi để tưởng niệm ông Tưởng Giới Thạch, giới chức hòn đảo sẽ biến nơi đây trở thành một nơi lưu giữ ký ức và lịch sử Đài Loan. Kế hoạch này cũng bao gồm việc dỡ bỏ bức tượng đồng của ông Tưởng. Những sửa đổi sẽ làm thay đổi chức năng diện mạo của khu tưởng niệm và thay đổi thái độ tôn thờ đối với vị lãnh tụ quá cố. Theo kế hoạch chuyển đổi, bảo tàng mới sẽ đóng vai trò như một nơi để nhìn lại về lịch sử thời kỳ cai trị độc tài của Đài Loan. Thiết kế tổng thể sẽ bao gồm hai chủ đề chính, đó là chuyển đổi và vươn mình khỏi một thời kỳ chuyên chế và tái tạo lại một thế hệ tiến bộ với những giá trị đáng được tôn vinh và lưu giữ.
Người phát ngôn của Ủy ban Tư pháp chuyển tiếp Ye Hung Linh cho biết, việc loại bỏ bức tượng là biểu hiện của việc thiết lập một trật tự hiến pháp dân chủ tự do, phủ nhận tính hợp pháp của chế độ cai trị độc tài và ghi nhớ những bài học lịch sử về vi phạm nhân quyền. Ủy ban cho biết chi tiết về kế hoạch chuyển đổi sẽ được giải thích cho công chúng vào giữa năm 2022. Cảnh sát Hồng Kông hôm thứ Tư ngày 8 tháng 9 đã bắt giữ 4 thành viên của một nhóm ủng hộ dân chủ, những người đã tổ chức cuộc biểu tình thường niên vào ngày 4 tháng 6 để tưởng nhớ những người đã chết trong cuộc đàn áp tại quảng trường Thiên An Môn năm 1989. Đây là biện pháp tiếp theo nhằm vào phong trào đối lập ở đặc khu này. Mới đây, nhà hoạt động dân chủ kiêm luật sư Châu Hang Tung của Liên minh Hồng Kông ủng hộ các phong trào dân chủ ái quốc Trung Quốc đã bị bắt cùng với 3 người khác. Trước đó, cảnh sát đã gửi một lá thư đến liên minh này vào tháng 8, yêu cầu cung cấp thông tin về tư cách thành viên, về nguồn tài chính và các hoạt động của tổ chức này trước ngày 7 tháng 9. Bức thư cáo buộc liên minh này hoạt động dựa trên sự hỗ trợ của thế lực nước ngoài. Lá thư cho biết nếu không cung cấp thông tin trước thời hạn, có thể bị phạt 100.000 đô la Hồng Kông và 6 tháng tù giam. Bộ An ninh Quốc gia cho biết họ đã bắt giữ 3 người đàn ông và 1 người phụ nữ, tuổi từ 36 đến 57, vì không tuân thủ các yêu cầu của luật an ninh quốc gia. Bộ cho biết các cuộc điều tra đang tiếp tục diễn ra và không loại trừ việc bắt giữ thêm người. Đây là vụ bắt giữ tiếp theo liên quan đến luật an ninh quốc gia mà Trung Quốc áp đặt lên Hồng Kông từ tháng 6 năm ngoái. Luật mới sẽ nghiêm trị những tội danh ly khai, lật đổ khủng bố và cấu kết với các lực lượng nước ngoài với mức án cao nhất là tù chung thân. Theo Reuters, trong một tuyên bố bằng văn bản do Taliban công bố sau khi phong trào này thông báo các vị trí trong chính phủ mới ngày 7 tháng 9, thủ lĩnh tối cao Taliban ông Haibatullah Akhundzada cam kết sẽ xây dựng lại đất nước bị chiến tranh tàn phá. Đây là tuyên bố đầu tiên của thủ lĩnh bóng tối kể từ lúc Taliban tiếp quản thủ đô Kabul vào ngày 15 tháng 8. Và ông Akhundzada đã nhấn mạnh Taliban sẽ tuân thủ luật pháp quốc tế, hiệp ước và cam kết miễn là chúng không xung đột với luật Hồi giáo. Được biết đến là một giáo sĩ theo đường lối cứng rắn, có con trai là một kẻ đánh bom tự sát. Ông Akhundzada dành phần lớn thời gian lãnh đạo Taliban từ trong bóng tối để những người khác dẫn đầu đoàn đàm phán của phong trào này với Mỹ và các đồng minh của Washington. Ông Akhundzada được cho là khoảng 60 tuổi, đến từ thành phố Kandahar. Ngay sau đó, Trung Quốc cho biết họ sẵn sàng duy trì liên lạc với các nhà lãnh đạo của chính phủ Taliban mới ở Afghanistan và gọi việc thành lập là một bước đi cần thiết trong quá trình tái thiết lại quốc gia Nam Á này. Theo người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc Uông Văn Bân, nước này tôn trọng chủ quyền, độc lập và sự toàn vẹn lãnh thổ của Afghanistan. Trung Quốc hy vọng chính quyền mới của Afghanistan sẽ lắng nghe người dân thuộc mọi sắc tộc và phe phái để đáp ứng nguyện vọng của nhân dân cũng như kỳ vọng của cộng đồng quốc tế. Taliban đã nhấn mạnh rằng tất cả người dân sẽ được hưởng lợi từ chế độ mới. Tuyên bố này được đưa ra một ngày sau khi Taliban công bố chính phủ lâm thời, với thành phần chủ yếu đều là các thành viên Taliban và một số đang nằm trong danh sách truy nã của chính phủ Mỹ. Tuy nhiên, cũng theo người phát ngôn Taliban, nội các được nêu tên thuộc chính phủ lâm thời và tổ chức này sẽ cố gắng bổ nhiệm người từ nhiều nơi của đất nước. Taliban từng cam kết về một chính phủ đại diện cho đất nước Afghanistan nhiều dân tộc. Một ngày sau khi người phát ngôn của Taliban Zabihullah Mujahid bắt đầu công bố thủ tướng và các thành viên đầu tiên của chính phủ mới Afghanistan, chánh văn phòng nội các Nhật Bản Katsunobu Kato cho biết rằng nước này sẽ vẫn tiếp tục liên lạc với Taliban và theo dõi tình hình ở Afghanistan, đồng thời sẽ tiếp tục hợp tác với Mỹ và các nước liên quan khác. 3 tuần sau khi Taliban giành chiến thắng và lực lượng nước ngoài do Mỹ lãnh đạo rút lui, lực lượng này đã công bố những cái tên cho chính phủ mới, bao gồm một cộng sự của người sáng lập nhóm chiến binh Hồi giáo với tư cách là thủ tướng, và một người bị truy nã trong danh sách khủng bố của Mỹ với tư cách là Bộ trưởng Nội vụ. Chánh văn phòng nội các Nhật Bản Katsunobu Kato cho biết, trong khi vẫn tiếp tục theo dõi chặt chẽ các hành động của Taliban, Nhật Bản sẽ tiếp tục hợp tác với Hoa Kỳ và các nước liên quan khác. Ông Kato cũng cho biết, chính phủ Nhật Bản sẽ tiếp tục hỗ trợ các công dân Nhật Bản ở lại Afghanistan, đồng thời nói thêm rằng ông Tsukasa Umura, một nhà ngoại giao dày dặn kinh nghiệm, đã đến Qatar để tổ chức các cuộc đối thoại với các nhân viên của Taliban và các đối tác G7. Mới đây, một chuyên gia Pakistan cho biết rằng cuộc chiến kéo dài 20 năm của Mỹ ở Afghanistan, đồng thời cũng là cuộc chiến dài nhất trong lịch sử Hoa Kỳ, là hết sức vô nghĩa vì Washington cuối cùng đã không thể mang lại sự ổn định và hòa bình cho quốc gia Nam Á này. Và theo chuyên gia này, thì sự rút quân đầy vội vã của Mỹ còn thể hiện sự vô trách nhiệm và đang gây ra một cuộc khủng hoảng nhân đạo tồi tệ cho một quốc gia vốn đã phải chịu quá nhiều đau thương trong chiến tranh như là Afghanistan.
Bà Fahad Asif, Chủ tịch của Viện Nghiên cứu Ngoại giao và Hòa bình có trụ sở tại Pakistan, mới đây cho biết trong một cuộc phỏng vấn với đài truyền hình CCTV của Trung Quốc rằng cuộc chiến kéo dài 20 năm của Mỹ ở Afghanistan là hết sức vô nghĩa vì Washington cuối cùng đã không thể mang lại sự ổn định và hòa bình cho quốc gia Nam Á này. Và theo chuyên gia, sự rút quân đầy vội vã ấy của Mỹ còn thể hiện sự vô trách nhiệm và đang gây ra một cuộc khủng hoảng nhân đạo tồi tệ cho một quốc gia vốn đã phải chịu quá nhiều đau thương trong chiến tranh với Afghanistan. Như những gì chúng ta đã thấy gần đây ở Afghanistan, bất kể cuộc khủng hoảng nhân đạo và hỗn loạn nào cũng đều để lại những hậu quả rất khủng khiếp. Bạn thấy đấy, những người tị nạn, đặc biệt là trẻ em và phụ nữ, đang phải chịu đựng rất nhiều từ sự rời bỏ đột ngột của lực lượng Mỹ khỏi Afghanistan. Họ không được biết trước. Chính phủ Mỹ đã không quyết định hoặc tham khảo ý kiến của bất kỳ quốc gia nào trong khu vực. Sự rời đột ngột này không chỉ tạo ra cuộc khủng hoảng nhân đạo, mà còn liên quan đến các vấn đề quản trị ở Afghanistan. Kể từ khi tiến vào Afghanistan vào tháng 10 năm 2001, quân đội Mỹ đã khiến hơn 30.000 thường dân thiệt mạng, hơn 60.000 người bị thương và khiến khoảng 11 triệu người trở thành người tị nạn. Vào ngày 30 tháng 8, Bộ Chỉ huy Trung tâm Mỹ thông báo rằng việc rút quân của nước này khỏi Afghanistan đã hoàn tất, chấm dứt cuộc chiến kéo dài 20 năm. Ngày 7 tháng 9 vừa qua, Bộ Ngoại giao Mỹ thông báo đặc phái viên Mỹ về Iran Robert Malley sẽ có chuyến thăm tới Nga và Pháp trong tuần này để thảo luận về chương trình hạt nhân của Iran. Một quan chức giấu tên của Mỹ cho biết ông Malley sẽ gặp các quan chức Nga tại Moscow vào ngày 8 và ngày 9 tháng 9 và các quan chức Pháp, Anh, Đức, Liên minh châu Âu EU tại Paris trong ngày 10 tháng 9. Theo quan chức này, thì các cuộc thảo luận giữa ông Malley cùng với các đối tác Nga và châu Âu sẽ không tập trung vào một cuộc họp của ban lãnh đạo Cơ quan Năng lượng Nguyên tử Quốc tế IAEA trong tuần tới. Ông Malley nhấn mạnh nội dung thảo luận trọng tâm trong chuyến đi này của ông Malley là vấn đề ngoại giao hạt nhân với Iran, đồng thời cho rằng Mỹ hiện chưa rõ khi nào có thể nối lại các cuộc đàm phán với Tehran nhằm khôi phục thỏa thuận JCPOA. Mới đây, một tòa án Nhật Bản đã triệu tập nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong-un vì yêu cầu bồi thường của một số cư dân gốc Triều Tiên ở Nhật Bản. Theo ông Kenji Fukuda, luật sư Nhật Bản đại diện cho 5 nguyên đơn, quyết định triệu tập này của thẩm phán là một trường hợp hiếm hoi, một nhà lãnh đạo nước ngoài không được hưởng quyền miễn trừ. Các nguyên đơn ở Nhật Bản đang đòi Triều Tiên bồi thường 100 triệu yên, tương đương 900.000 đô la Mỹ mỗi người vì những cáo buộc vấn đề nhân quyền liên quan đến một chương trình tái định cư. Do đó, tòa án Nhật Bản đã triệu tập nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong-un vì yêu cầu này. Theo ông Kenji Fukuda, luật sư Nhật Bản đại diện cho 5 nguyên đơn, quyết định triệu tập này của thẩm phán là trường hợp hiếm hoi, một nhà lãnh đạo nước ngoài không được hưởng quyền miễn trừ. Khoảng 93.000 cư dân gốc Triều Tiên ở Nhật Bản cùng các thành viên gia đình của họ, nhiều người phải đối mặt với sự phân biệt đối xử ở Nhật Bản, đã về Triều Tiên từ nhiều thập kỷ trước trong một chương trình hồi hương sau chiến tranh. Tuy nhiên, một số người sau đó tìm cách quay lại Nhật Bản, phàn nàn về các điều kiện an sinh của chương trình tại Triều Tiên. Luật sư Fukuda không nghĩ ông Kim sẽ xuất hiện hoặc bồi thường nếu tòa án phán quyết, nhưng ông hy vọng vụ việc có thể tạo tiền đề cho các cuộc đàm phán trong tương lai giữa Nhật Bản và Triều Tiên về các vấn đề liên quan, cũng như bình thường hóa quan hệ ngoại giao. Ông cũng cho rằng chính phủ Nhật Bản cần chịu trách nhiệm phần nào vì đã trợ giúp chương trình. Sau 17 tháng tạm hoãn do dịch bệnh, thì phiên tòa xét xử 5 nhân vật đứng sau vụ khủng bố ngày 11 tháng 9 2001 đã được tiếp tục từ ngày 7 tháng 9 vừa qua. Phiên tòa được tổ chức tại căn cứ Hải quân Mỹ tại vịnh Guantanamo của Cuba. Vừa qua, Mỹ đã mở phiên tòa xét xử 5 nhân vật đứng sau vụ khủng bố ngày 11 tháng 9 năm 2001. Các bị cáo trong phiên tòa gồm Khalid Sheikh Mohammed, được cho là kẻ chủ mưu, và 4 đồng phạm gồm Ammar al-Baluchi, Walid bin Atas, Ramzi bin Anshib và Mustafa al-Hasaqui. Khalid Sheikh Mohammed và các đồng phạm đã bị giam giữ tại nhà tù thuộc căn cứ Hải quân Mỹ nằm trên vịnh Guantanamo trong gần 15 năm qua. Lần gần đây nhất, những tên này xuất hiện trước tòa là vào đầu năm 2019. Theo các luật sư, các bị cáo có thể trạng yếu, ảnh hưởng từ các biện pháp tra tấn nghiêm khắc mà Cơ quan Tình báo Trung ương Mỹ CIA áp dụng trong khi thẩm vấn trong giai đoạn 2002 đến 2006, cũng như điều kiện giam giữ hà khắc trong 15 năm qua. Thẩm phán Matthew McCall cho biết, phiên tòa hôm 7 tháng 9 sẽ xem xét tư cách của bản thân ông. Luật Mỹ quy định trong các phiên tòa xét xử tội ác chiến tranh, luật sư có quyền hỏi thẩm phán về tính công tâm khi xét xử.
Sau đó sẽ diễn ra các cuộc gặp giữa công tố viên quân sự Mỹ và luật sư biện hộ. An ninh phiên tòa xét xử được đảm bảo trong điều kiện tốt nhất, nhiều hàng rào dây thép điện được dựng lên. Tham dự phiên tòa, ngoài đội ngũ thẩm phán, công tố viên và luật sư, còn có sự hiện diện của gia đình của một số nạn nhân thiệt mạng trong vụ 11 tháng 9 và giới truyền thông cũng góp mặt. Vừa qua, Tòa án tối cao Úc đã tạo ra một án lệ mới trong hệ thống pháp luật của nước này khi phán quyết cơ quan báo chí phải chịu trách nhiệm đối với những bình luận của bên thứ ba trên mạng xã hội của mình. Phán quyết khẳng định bằng việc tạo tài khoản công khai trên trang Facebook và đăng tải các bình luận trên trang này, cơ quan báo chí đã tạo điều kiện và khuyến khích, qua đó đã hỗ trợ bên thứ ba cũng là người sử dụng Facebook lan truyền các bình luận. Do đó, các cơ quan báo chí được xác định là đối tượng xuất bản các bình luận này. Phán quyết được đưa ra khi một cựu tù nhân từng sống ở vùng lãnh thổ Bắc Australia nộp đơn kiện hai tờ báo của nước này là The Sydney Morning Herald và The Australian and Sky News lên tòa án tối cao bang New South Wales vì những bình luận phỉ báng cá nhân của người dùng Facebook được đăng tải trên mạng xã hội của các tờ báo này. Thưa quý vị, Trung Quốc mới đây đã phóng thêm một vệ tinh quan sát trái đất mới lên vũ trụ từ trung tâm phóng vệ tinh Thái Nguyên ở tỉnh Sơn Tây, miền Bắc của nước này vào 11 giờ sáng ngày 7 tháng 9 theo giờ địa phương. Vệ tinh Cao Phân 502 được phóng lên bằng tên lửa Trường Chinh 4C và hiện đã thành công đi vào quỹ đạo. Vệ tinh này sẽ có nhiệm vụ giám sát môi trường, giúp cải thiện năng lực quan sát siêu phổ của Trung Quốc đối với khí quyển, nước và đất. Đây là sứ mệnh thứ 387 của tên lửa hành trình Trường Chinh, được phát triển bởi Viện Công nghệ Hàng không Vũ trụ Thượng Hải thuộc Tổng công ty Khoa học và Công nghệ Hàng không Vũ trụ Trung Quốc. Và cũng tại Trung Quốc, Viện Di tích Văn hóa và Khảo cổ tỉnh Hồ Nam mới đây cũng đã cho biết đã phát hiện hơn 30 di tích văn hóa sau khi tiến hành khai quật các ngôi mộ cổ ở thị trấn Sâm Châu. Qua đánh giá ban đầu thì các chuyên gia nhận định rằng những di tích này có từ thời Hán. Công tác khai quật cùng các ngôi mộ cổ ở thị trấn Sâm Châu thuộc Hồ Nam Trung Quốc được Viện Di tích Văn hóa Khảo cổ tỉnh triển khai vào tháng 6 tháng 7 vừa qua. Qua đó tìm thấy 11 ngôi mộ và một công trình xây dựng cổ. Theo ông Chen Bin, người đứng đầu dự án khảo cổ học, dựa trên hình dạng của các ngôi mộ, đặc điểm của các đồ vật khai quật cùng chữ khắc trên gạch, các ngôi mộ có thể được xây dựng từ thời nhà Hán 202 trước công nguyên đến 220 sau công nguyên, đến triều đại nhà Đường 618 đến 907, trong khi công trường xây dựng có vào thời Đông Hán 25 đến 250. Cho đến nay, các nhà khảo cổ đã khai quật nhiều hiện vật cổ như đồ gốm, sứ, gương đồng, móc đồng và hạt mã não tại Di Chỉ. Họ tin rằng địa điểm này được xây dựng với mục đích phục vụ các nghi thức hiến tế. Ông Chen cho biết việc phát hiện cụm lăng mộ đã cung cấp những dữ liệu khảo cổ quan trọng cho việc nghiên cứu các thành phố cổ và sự phát triển văn hóa ở Trung Quốc, đồng thời nhấn mạnh rằng phong tục tang lễ của các triều đại khác nhau có thể giúp các nhà khảo cổ học hiểu thêm về nền tảng xã hội và đặc điểm của thời kỳ đó. Đây là món quà sinh nhật mà Tổng thống Belarus Alexander Lukashenko nhận được nhân dịp sinh nhật của mình vào ngày 30 tháng 8 vừa qua. Một bức tranh về ông cùng con trai Nikolai đang cầm súng trường. Bức tranh mô tả lại hình ảnh ông Lukashenko cầm vũ khí, hiên ngang đi qua đám đông biểu tình và tiến về dinh độc lập. Một sự kiện quan trọng của cuộc biểu tình ở Belarus diễn ra sau cuộc bầu cử tổng thống vào tháng 8 năm 2020. Hiện bức tranh được trưng bày tại dinh độc lập ở Minsk. Tôi sẽ đặt nó ở dinh độc lập để mọi người có thể nhìn thấy. Đó là thời điểm quan trọng trong cuộc đời tôi. Cô ấy đã miêu tả khoảnh khắc này thật sắc nét. Tôi không phải chuyên gia về nghệ thuật, nhưng tôi rất thích bức tranh này. Tổng thống Lukashenko, một cựu trùm nông trường quốc doanh, đã lãnh đạo Belarus bằng nắm đấm sắt từ năm 1994. Ông vấp phải làn sóng chỉ trích mạnh mẽ sau khi tái đắc cử trong cuộc bầu cử năm ngoái. Phe đối lập cho rằng kết quả bầu cử là gian lận và không công nhận nó. Cuộc đàn áp bạo lực nhằm vào phe đối lập mà Tổng thống Lukashenko phát động sau đó đã khiến nhà lãnh đạo này đối mặt với các lệnh trừng phạt mới từ quốc tế, cũng như làm nguội lạnh mối quan hệ giữa Belarus và phương Tây. Một thông tin đáng lưu ý về môi trường, thưa quý vị, mực nước của Parana, con sông dài thứ hai ở Nam Mỹ mới đây, cũng đã giảm xuống mức thấp nhất trong vòng 70 năm vừa qua. Đây thực sự là một hiện tượng nghiêm trọng, khiến cho các chuyên gia về môi trường lo ngại, phải nhanh chóng tìm lời giải đáp. Chạy dài hơn 4.000 km qua các nước Brazil, Paraguay và Argentina, Parana là con sông dài thứ hai Nam Mỹ, liên kết với tầng ngầm nước Guarani, một trong những nguồn dự trữ nước ngọt ngầm lớn nhất thế giới. Con sông này cũng hợp lưu với nhiều sông ở Paraguay và Uruguay, tạo thành sông Rio de la Plata, rồi đổ ra Đại Tây Dương. Trên đường đi, nó tách ra nhiều nhánh và tạo thành vùng đồng bằng sông Parana ở Argentina, cung cấp phù sa cho hoạt động nông nghiệp. Thế nhưng, theo nhà địa chất Carlos Ramonel tại Đại học Quốc gia Littoral, con sông Parana
Paraná đang trong tình trạng khô hạn nghiêm trọng. Trong khi nhánh chính của Paraná còn đang tiếp tục chảy thì các mạng lưới kênh tưới tiêu của nó chỉ có 10 đến 20% là có nước, phần còn lại thì khô hạn. Điều này đã tác động tiêu cực đến các hoạt động đi lại, vận tải biển, thương mại, sản xuất điện, đánh bắt cá cũng như nguồn cung cấp nước uống và tưới tiêu của người dân trong khu vực, thậm chí làm thay đổi địa hình, đất và thành phần của nước sông. Ông Ramonel nhận định, nguyên nhân không hẳn đến từ nạn phá rừng hay biến đổi khí hậu, mà còn là do thiếu mưa. Tuy nhiên, để giải thích cho tình trạng này, ông cho biết hiện chưa thể tìm được lý do và chỉ ra ai hay điều gì chịu trách nhiệm cho việc sông Paraná cạn nước. Là chủ của một trại chó ở Hồng Kông, điều quan trọng đối với anh Ken Luk chính là những con chó phải được đối xử công bằng cả khi sống lẫn đến lúc chết. Anh Luk đã điều hành một mái ấm cứu hộ thú cưng cùng người giám hộ Paws và chăm sóc khoảng 500 con vật đi lạc tại cùng một thời điểm. Nhiều trong số chúng được anh nuôi dưỡng cho đến khi qua đời. Thế nhưng ở Hồng Kông, nơi có đất đai và chi phí chôn cất đắt đỏ, xác thú cưng sẽ bị chôn vùi trong bãi rác nếu giao chúng cho chính phủ. Thay vào đó, anh Luk đã tạo ra một hình thức chôn cất xanh mang tên dịch vụ hỏa táng toàn cầu Rainbow, qua đó có thể giúp thú cưng có một lễ hỏa táng long trọng tại một nhà tang lễ động vật với một khoản chi phí tượng trưng. Anh Luk cho biết, ở Hồng Kông, hỏa táng là một phương pháp phù hợp vì Hồng Kông chưa có bất kỳ địa điểm nào chính thức để chôn cất thú cưng một cách đàng hoàng khi chúng chết. Thông thường, gửi xác động vật đến Bộ Nông nghiệp, Thủy sản và Bảo tồn, họ sẽ đưa chúng vào bãi rác. Tôi không muốn như thế, điều đó là không tôn trọng chúng. Theo cô Joey Wong, một chủ sở hữu thú cưng, cô đã phải trả 180 đô la Mỹ để đưa thú cưng của mình đi hỏa táng. Đối với cô Wong, điều quan trọng là con mèo Suez của cô có được nghi thức tang lễ giống như con người. Cô chia sẻ rằng cô muốn rải tro của con vật dưới những chậu cây trên ban công nhà mình. Trong khi đi du lịch là một giấc mơ xa xỉ khi mà nhiều nước vẫn còn đang áp đặt các biện pháp hạn chế đi lại nghiêm ngặt do Covid-19, thì mới đây một cặp người Nga cũng đã tạo ra một hòn nhiệt đới trong chính căn hộ của mình, và đặc biệt là có thể ở nhà hàng bằng những nội thất độc đáo làm bằng chiếc thuyền cũ. Like Lodka, một công ty khởi nghiệp do cặp vợ chồng người Nga thành lập ở Moscow vào năm 2013, chuyên sản xuất đồ nội thất từ những chiếc thuyền cũ được thu thập ở nhiều hòn đảo khác nhau của Indonesia. Anh Jan Averkev và cô Akatarina Averkeva, những nhà thiết kế đứng sau ý tưởng độc lạ này, chia sẻ rằng đã lấy cảm hứng cải tạo những chiếc thuyền cũ thành những món đồ trang trí tuyệt vời khi họ du ngoạn trên biển ở Đông Nam Á trong vòng nửa năm. Để có thể tạo ra những đồ nội thất có chất lượng cao, cặp vợ chồng người Nga cho biết họ sử dụng những vật liệu đã trải qua sự khắc nghiệt của thời tiết, có tuổi đời từ 30 đến 50 năm. Lý giải cho việc chọn những chiếc thuyền từ Indonesia, cô Avekeva nói thêm, chúng được làm bằng các loại gỗ quý hiếm, chẳng hạn như gỗ tết và gỗ gụ, vì vậy chúng có độ bền cao hơn. Bạn có thể nhìn vào bất kỳ tấm gỗ cũ từ nơi chúng ta sống, chẳng hạn như gỗ thông. Bên trong nó không được bảo quản tốt, trong khi gỗ tuếch thì ngược lại. Nếu bạn cắt một tấm gỗ tuếch cũ ra, bạn sẽ thấy bên trong nó hoàn toàn mới. Hai vợ chồng đã phải mất vài tháng để tìm kiếm những người thợ phù hợp trước khi họ tìm thấy một xưởng trên đảo Java, Indonesia, nơi sản xuất loạt đồ nội thất từ những thiết kế của họ. Sau nhiều tháng triển khai, những đồ nội thất độc đáo làm từ chiếc thuyền cũ đã có mặt tại nhiều quán cà phê và nhà hàng ở Moscow, cũng như nhiều thành phố khác của Nga. Mỗi sản phẩm có giá dao động từ 510 đến 1.240 đô la Mỹ. Theo chia sẻ từ những khách hàng, các món đồ này không những tạo ra một không gian mới lạ, mà còn giúp họ có một cảm giác cực cổ kính và đậm chất biển cả. Vâng, thưa quý vị, lá thư do cố thủ tướng Vương quốc Liên hiệp Anh và Bắc Ireland Churchill viết năm 1929 gửi cho một người bạn với nội dung miêu tả Hạ viện Anh là nhà hát của mình sẽ được đem ra bán đấu giá tại London, Anh vào ngày 15 tháng 9 tới đây. Và theo hãng tin Reuters thì bức thư này còn đề cập đến những dòng suy nghĩ về việc từ bỏ giới chính trường. Thế nhưng ông Churchill vẫn đảm nhiệm chức vụ lãnh đạo đất nước đến năm 1940. Ông Winston Leonard Spencer Churchill sinh năm 1874-1965 là một nhà chính trị người Anh nổi tiếng với cương vị Thủ tướng Anh trong thời Chiến tranh Thế giới thứ hai. Ông còn được biết đến là một nhà báo, tác giả và họa sĩ. Ông Churchill được xem là một trong những nhà lãnh đạo quan trọng nhất lịch sử nước Anh và cả Thủ tướng Anh duy nhất nhận giải Nobel văn học, cũng như là người đầu tiên được công nhận là công dân danh dự Hoa Kỳ. Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại FBNC Thế giới hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.